Nhà mình đứng như này chắc đằng sau chả xem là cái gì. Ở đằng sau họ có đứng cũng chẳng nhìn thấy mình, cũng chẳng nhìn thấy hoa đâu. Nhưng mà đứng xa thì có lợi là không ngửi mùi pháo hoa nhở. Ôi lạnh quá à. 간판 있는데. Đẹp quá. Quả này mình không được quay. 옆에 있으면 가도 되잖아. 거 아니지? đẹp quá. 거 아니지? 얼굴은 뭐
Không lên được đã khuy. Cái đấy gọi là chìm hám sự y của người. Bắt đầu thấy lạnh rồi đấy. Lạnh. Tớ ấm áp nha. Không quay nữa, mỏi tay quá. Xe nó tắc đường nó như bò vậy. Tắt thì đi xem hấu hoa luôn chứ bộ. 아 진짜. My God. Không biết là phố sẽ đẹp không? Chả biết bọn tắt đường hay bọn đã đứng xem pháo hoa luôn. Chắc cố tình đứng xem bó hoa. Xe bây giờ cô có thích chạy đâu ta. Hai hàng bên này đứng nguyên luôn mà. Hai anh xe bên này đứng nguyên luôn. Mình quay nó đâu có thấy những cái màu sắc ở đâu đúng không? Chỉ có nhìn mình mới thấy được. Cái này nó phải quay bằng máy camera thật cơ. Chứ máy điện thoại thì mình ăn thua gì. Máy của Nam được không ta? 자기가 다리 위가 낫겠다. Quay ở nhì đối xem mà nó có xem đâu. 지나가야지.